Xin chào các bạn, trong video hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng một công cụ giúp tự động hóa quy trình tạo keyframe và hiệu ứng animation trong CapCut bằng AI. Với 50 hình ảnh, công cụ này chỉ mất 30 giây để tạo toàn bộ keyframe và animation cho kết quả chuyên nghiệp, mượt mà và hoàn toàn tự động. Bây giờ hãy cùng xem cách sử dụng công cụ này nhé. Đầu tiên, các bạn tải công cụ từ link trong phần mô tả. Sau khi download, mở file cài đặt và tiến hành cài đặt. Sau khi cài đặt xong, các bạn có thể tìm công cụ ở tìm kiếm của Windows hoặc ở ngoài màn hình desktop. Đây là giao diện chính của công cụ sau khi mở. Đầu tiên để bắt đầu, hãy vào phần cài đặt và nhập đường dẫn CapCut. Tiếp theo, import hình ảnh bằng cách click Import Folder hoặc kéo thả trực tiếp. Mình sẽ chọn 50 ảnh cho demo này. Bước 2, chọn hiệu ứng keyframe. Ở đây có rất nhiều mẫu đã chuẩn bị sẵn. Nếu chưa thấy, các bạn click nút tải để download các mẫu về. Sau đó chọn những dòng muốn thêm hiệu ứng. Có 4 cách áp dụng, nhưng để nhanh, mình sẽ chọn áp dụng ngẫu nhiên cho tất cả. Xong phần keyframe, giờ chuyển sang tab hiệu ứng In-Out. Mỗi mẫu sẽ có hiệu ứng In và hiệu ứng Out riêng. Mình sẽ dùng các mẫu có sẵn. Lát nữa mình sẽ hướng dẫn cách tạo mẫu bằng AI hoặc import từ CapCut. Sau khi đã thêm đủ keyframe và In-Out, chỉ cần click xuất sang CapCut là hoàn tất. Bây giờ các bạn mở CapCut lên và chọn đúng với tên dự án đã nhập. Như các bạn thấy, các ảnh bây giờ đã bao gồm hiệu ứng In-Out. Giờ mình sẽ chạy thử để xem các hiệu ứng. Vì mình áp dụng ngẫu nhiên các mẫu hiệu ứng, nên hiệu ứng của mỗi ảnh sẽ khác nhau. Mình sẽ kéo sang những ảnh cuối để xem các hiệu ứng khác. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo hiệu ứng riêng. Đối với tạo hiệu ứng riêng sẽ có hai cách. Cách 1 là tạo trực tiếp trong phần mềm bằng AI hoặc thủ công. Cách thứ hai là tạo trong CapCut rồi nhập vào phần mềm. Trước tiên các bạn phải tắt dự án CapCut đang mở và quay trở lại phần mềm. Mình sẽ xóa các mẫu hiệu ứng đã thêm bằng cách nhấn Ctrl+Z hoặc chuyển sang chế độ ô rồi chọn toàn bộ cột, sau đó tiến hành xóa. Bây giờ mình sẽ tiến hành tạo một mẫu hiệu ứng In-Out. Về thời lượng, các bạn có thể chỉnh thời lượng của hiệu ứng theo thời gian cố định hoặc theo phần trăm thời lượng của ảnh hoặc video. Sau khi chọn hiệu ứng và cấu hình xong thì tiến hành lưu mẫu.
Chọn những dòng muốn thêm hiệu ứng. Ở đây mình sẽ demo một hiệu ứng, nên mình sẽ nhấn áp dụng một hiệu ứng vào các dòng đã chọn. Bây giờ mình sẽ xuất sang CapCut để xem kết quả. Như các bạn thấy, hiệu ứng in-out mình vừa thêm đã được áp dụng cho tất cả các ảnh. Bây giờ, mình sẽ quay trở lại phần mềm và tạo một mẫu keyframe bằng AI. Các bạn lưu ý là phải tắt dự án CapCut đang mở thì phần mềm mới có thể xuất dự án sang CapCut được nhé. Để tạo mẫu keyframe, các bạn nhấn vào nút tạo tự động, rồi nhập yêu cầu về hiệu ứng của bạn. Để nhanh hơn, mình sẽ chọn tự động tạo yêu cầu. Sau đó nhấn tạo để phần mềm tiến hành tạo. Giờ mình sẽ áp dụng hiệu ứng vừa tạo vào tất cả các dòng đã chọn để xem kết quả nhé. Vậy là mình đã hướng dẫn cách tạo mẫu keyframe bằng AI. Cách cuối cùng là tạo hiệu ứng bằng CapCut, sau đó nhập vào phần mềm. Giờ mình sẽ đóng dự án đang mở. Tạo một dự án trống mới, nhập ảnh vào và tạo keyframe. Khi xong mình đóng dự án và quay lại phần mềm. Nhấn vào nút nhập, rồi chọn đúng tên dự án vừa tạo để tiến hành nhập. Khi nhập xong, tên mẫu có thể khá dài. Các bạn có thể đổi tên để lần sau dễ tìm kiếm và sử dụng hơn. Cũng giống như lúc nãy, mình sẽ chọn tất cả các dòng và áp dụng hiệu ứng đang chọn vào để demo. Bây giờ, mình sẽ giới thiệu cho các bạn tính năng sắp xếp để đồng bộ âm thanh và hình ảnh với nhau. Sẽ có hai cách. Cách thứ nhất, các bạn nhập âm thanh trực tiếp vào phần mềm, thì khi xuất ảnh, phần mềm sẽ tự động đồng bộ theo thời lượng của âm thanh. Cách thứ hai, các bạn có thể nhập ảnh và âm thanh vào CapCut, rồi dùng tính năng sắp xếp trong phần mềm để tiến hành đồng bộ. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đầu tiên, đó là nhập âm thanh trực tiếp vào phần mềm. Lưu ý là các bạn cần chuyển sang chế độ dòng trước, rồi chọn những dòng muốn gắn âm thanh. Sau đó, mở thư mục âm thanh, chọn các file mà các bạn muốn và kéo trực tiếp vào bảng. Mình cũng sẽ áp dụng thêm các mẫu hiệu ứng nữa.
Bây giờ chỉ cần xuất sang CapCut và xem kết quả. Zhao approached Qing Fang and introduced herself as the priest of Wang Meng's party and asked if he had any equipment for her. Qing Fang began to move toward the exit knowing that it was all thanks to Little Black. He decided that it was time to return and sell the leftovers to her party. Using the chat, he asked Little Black to tell Wing Meng to return to town, since he had items to sell him upon knowing that Shadow had... Giờ đến cách thứ hai, các bạn vào phần công cụ, chọn tính năng sắp xếp dự án CapCut. Mình sẽ quay lại CapCut, tạo một dự án trống, rồi kéo ảnh và âm thanh vào. Như các bạn thấy, thời lượng giữa ảnh và âm thanh chưa khớp nhau. Giờ mình sẽ tắt dự án này, quay lại phần mềm. Chọn đúng tên dự án vừa tạo và nhấn tiến hành sắp xếp. Tại đây có nhiều tùy chọn sắp xếp khác nhau. Các bạn có thể chọn sắp xếp ảnh, âm thanh hoặc text. Nếu không muốn sắp xếp phần nào thì cứ để bỏ chọn là được. Như các bạn thấy thì ảnh và âm thanh đã khớp với nhau rồi. Nghĩa là cả hai cách đều dùng được. Các bạn chọn cách nào tiện hơn cũng được. Zhao approached Qing Fang and introduced herself as the priest of Wang Meng's party and asked if he had any equipment for her. Vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cách tạo hiệu ứng keyframe, hiệu ứng in-out và sắp xếp dự án trong CapCut rồi. Ngoài ra thì phần mềm còn rất nhiều tính năng hay ho khác nữa. Ví dụ như sắp xếp theo thời lượng SRT, chỉ cần nhập file SRT vào là hình ảnh, âm thanh và text sẽ được sắp xếp tự động theo thời gian. Ngoài ra còn có OCR, dịch bằng AI, tạo âm thanh tự động cho các đoạn dài. Các bạn có thể tải phần mềm trên website, đăng ký tài khoản và dùng thử miễn phí 3 ngày nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Thank you.